Hiệp Tiền Giang xin chào ông bà cô chú anh chị và các bạn. Chúc ông bà cô chú anh chị và các bạn thật nhiều sức khỏe và bình an. Hôm nay là một ngày nắng đẹp cả nhà ơi. Ngày này mà nắng chói chang luôn rồi. Bầu trời thì không có mây gì hết trơn nha. Cây ớt bí này nó chín quá trời cả nhà. Nó chín đỏ luôn nè. Đó. Chín gọi như chín rộ, nó đều luôn rồi đó. Nhìn thấy mê ha. Ớt này nó ăn cái hương, cái mùi, cái vị nó cả nhà, nó cũng gần giống như là ớt chuông Đà Lạt của mình vậy cả nhà, chứ nó không cay nồng, không cay xé như những loại ớt mà mình hay dầm nước mắm, mình làm nước mắm mình ăn nha. Cái vị nó cũng thơm thơm, mà nó hơi the the thanh thanh thôi, chứ nó không có cay nồng như ớt mình ăn. Đó, này là chín quá rồi, chín luôn đó, chín đỏ cây, nó kêu chín chín đỏ cây á đó. Đó, một cây nha. Cây này là bữa có bạn comment vô chỉ mình mua phân thuốc rồi mình xịt quéo lá đó, rồi nó cũng hơi được lợi nghĩnh lại tí xíu đó. Này trái chín quá trời rộ luôn, 3 cây nhưng mà cây này mất tiêu là cả nhà biết rồi hen. Đó, là cho nó xuống sông rồi cứu không nổi đó. Còn cây này nè, cây này cũng chín đặc rật nè, cũng lại nghỉnh nè cả nhà ơi. Rồi cũng cảm ơn anh chị đã comment vô mà hướng dẫn Hiệp cách xử lý, cách cứu cái cây ớt này nha. Đó, này nó cũng lại nghỉnh nè, trái chín cũng đỏ đẹp lắm đó. Nói chung mà cái đam mê thôi, ví dụ như cái gì cũng vậy, mình tận dụng được cái gì thì mình tận dụng. Cũng như mình có không gian hay diện tích bao nhiêu thì mình trồng được những thứ mà nhỏ gọn thôi đó. Cả nhà thấy em cũng đâu có gì đâu, đơn giản để cái thùng xốp, cái gieo hột vô trồng, nó lớn lên nhìn thấy nó cũng đẹp mắt đó. Đâu có cực khổ gì đâu, trồng cho thấy có này có kia rồi chăm sóc này vậy thôi cả nhà. Đó, rồi đợt này nó chín rộ chắc hái trái đợt này không biết là nó còn ra trái để mà ăn tiếp tục nữa không, hay là nó là dạng ớt một mùa, thì để từ từ mình quan sát nó mình xem sao. Có khi nhiều khi nó là dạng ớt một mùa, cái nó cho mình ăn trái đợt này xong rồi cái tự nhiên nó cũng rụi ra cả nhà đó. Chứ không biết là nó có ra bông rồi ra trái tiếp hay không, thì để từ từ mình quan sát tiếp. Nhưng mà có được cái này nó chín nè cả nhà ha, thấy nó chín rộ luôn. Trái thì giống giống trái bí ngô nên kêu là ớt bí, nhưng mà một khi mà nó chín rồi nó đỏ điểm điểm như vậy nè cả nhà, thấy nó xen lẫn này cũng giống như một dạng cái cà chua, mà cà chua bi bây giờ cả nhà, nó chín đỏ lên điểm điểm ha. Chung nhìn cũng bắt mắt, nó cũng đẹp lắm đó. Thấy hàm 3 cây nhưng mà đặt đó lúc mà trái còn sống đó, còn xanh đó, bị quéo lá quéo đọt. Hiệp cũng có hỏi cả nhà góp ý thì nhưng mà cứu được cây này với nói chung là 2 cây bìa đó cũng được lại nghỉnh, còn cây giữa là mất gốc rồi ha, là nghĩa là nó tự nhiên nó chắc nó bay xuống sông rồi. Rồi đó, cây này cũng chín rộ luôn nè. Thấy cái gì lạ lạ hay mình trồng chơi vậy đó, có cái ra ngắm nghía rồi vạch lá bắt sâu rồi bắt rầy vậy đó. Trời, khi nào làm thì làm chứ cả nhà, còn khi nào ở không thì mình cũng kiếm chuyện nào mình làm chứ đâu có rảnh rang gì
đi làm thì thôi, nhưng mà về nhà ra trước ra đằng sau á, coi cây, coi cá đi mà. Rồi ví dụ nếu mà còn được ngày nào nghỉ á, thì tới ngồi canh nước, tới chừng nước gần đứng thì cũng phải đi thả lưới kiếm cá về làm món, là đủ thứ kiểu. Nói chung là cũng dạng như là gần giống như nói là buôn này chụp kia á. Thấy bởi cái này mà theo như mà cái mình cứ liên tưởng tới cái này là giống như là cây cây bôm hay cây táo gì đó cả nhà. Cái gà cứ thấy trái chín rồi gà hái ăn ha, cái ham gì. Ở nhà mà có vậy được chơi khoảnh đất, chút xíu đất gì đó, chứ không trồng cây ăn trái thôi, trồng đủ loại, mùa nào thì có trái nấy để ăn thôi. Rồi mẹ chuẩn bị xong chưa mẹ? Con vô con quay mẹ nấu luôn lên luôn. Rồi, xong rồi. Rồi, vậy mẹ chuẩn bị rồi, giờ Hiệp mời cả nhà vô xem Hiệp ý quên xem Hiệp xem mẹ nấu món nữa nha cả nhà. Rồi, đây mẹ đi chợ mẹ mua sườn này về làm món gì đây mà thấy sườn ngon quá mẹ. Rồi mẹ thấy mẹ Hiệp chào các bạn nha. Mẹ thấy sườn ngon quá, cái mẹ mua sườn về rồi mẹ ghim nước dừa. Sườn này ghim nước dừa ha. Đó, ngon nha, sườn non nè, rồi. Rồi cái nước dừa Dạ. sườn ghim nước dừa, còn cái này là như gia vị để mình cháy đặng mình ghim sườn đó. Mình ướp luôn á. Còn mẹ nấu miếng canh để múc húp là canh phai mỡ phai từ. Rồi nấu với miếng thịt bằm với tôm khô, còn cái này xương mà mình để nấu nước ngọt thôi. Ngọt ha. Rồi xào miếng đậu que. Dạ. Sườn ghim nước dừa ăn với đậu que xào, rồi múc 7 chén canh húp vậy thôi. Canh khoai từ khoai mỡ ha. Khoai mỡ đó, nấu với tôm khô với thịt bằm. Vậy là ngon rồi. Cái này sườn ghim nước dừa. Tại vì dồn tiền vô mua sườn quá thì thành ra những cái món này nấu canh không với xào không ha. Chứ đâu còn đâu có tiền mua nữa. Đâu có gì mua để xào thêm ha. Đậu que chỉ xào mỡ ăn thôi. Rồi, vậy đó. Chứ đơn giản. sườn này chứ cũng mắc rồi mà. Cũng trăm mấy ký á. Dạ. Cái này cũng ký 2 gì ngon đó. Chứ sườn này có cộng gì nó ngon. Sườn ngon rồi, thấy ngon quá lâu lâu mới gặp nó như vậy. Rồi cái mình mua về mình ghim nước dừa ăn với đậu que xào, tính vậy thôi. Rồi nấu một miếng canh phai mỡ để ăn xong mình húp miếng vậy thôi. Làm đơn giản. Chủ yếu gốc là có món sườn ghim nước dừa, còn mấy cái kia đồ xào không, đồ canh phai mỡ nấu đơn đơn. Để nội cái món này không á, nó cũng nặng tiền chợ rồi cả nhà ơi, nên thành ra những kia mà mẹ nấu canh không với mẹ cũng xào không nha cả nhà. Nấu canh có chút thịt bằm thôi. Chứ thay vì ví dụ như đậu que đi, cả nhà thường xào với gì, xào với lòng gà lòng vịt đâu không mẹ? Đúng. Đó, nhưng mà tại vì mình nay mình ăn món sườn nặng quá rồi thì ra mình xào không nha cả nhà. Rồi giờ bắt đầu mình làm nha các bạn. Cho miếng dầu vô. Nói vậy chứ thì cũng nói chung là mình cũng đi chợ, mình cũng canh mình chan quà ra mà. Thì ăn cái này ví dụ này ngon chút thì cái kia giống như mình nói nấu canh bột ngọt hay là mình xào không, ví dụ vậy đó. Cũng như có món chánh đi, mấy món kia phụ thêm vậy mà. Rồi còn được đó. Đó. Cái này là ớt bí nha cả nhà. Nãy đó, nãy Hiệp quay cho cả nhà xem đó. Rồi mẹ ra mẹ cũng hái vô để mẹ làm món luôn. Nó ăn thì em nói là cái gì nó không cay lắm bạn. Không cay, nó gần giống như là ớt chuông Đà Lạt vậy cả nhà. Nó gần giống vậy đó là cả nhà hiểu rồi. Cho nên nó bệnh giờ vậy là mình chế biến mình cho cháu mình nó ăn luôn, nó không có cay. Đó, trái ớt đó các bạn thấy nè ha, trái ớt đó. Cả nhà thấy mà. Rồi giờ mình vô bếp làm luôn. Mình cho dầu vô. Xong cho miếng tỏi. Tỏi bằm vô ha. Miếng tỏi bằm vô. Chừng miếng này lát mình xào bên kia mình nấu canh. Rồi cho miếng củ hành tím. Tím cho hết đi. Đó. Mình cháy nó lên. Cho miếng ớt vô.
Cháy lên cho vậy mùi thơm thơm. Thơm lên. Với lại ớt này nó cũng không cay lắm nên mấy đứa nhỏ nó cũng ăn được nha cả nhà. Hổng nói ăn được nó cũng mê lắm, nó nói rồi có làm món gì đó vô để cho nó tập ăn á, kiểu như tụi nhỏ thì nó thích dạng như nó thấy ăn được ớt thì nó mừng nó khoái cả nhà ơi. Nó nói không có cay, the thôi nội. Hỏi mình làm món mình làm này như nó có màu mè vậy cho mấy nhỏ nó ăn, chứ nếu mà ớt kia của mình làm nước mắm rồi nó ớt nó cay thấy mồ luôn, mấy nhỏ ăn đâu nổi. Cháy sơ ha mà, cháy vàng luôn. Không vàng cho nó có nó ngã màu thôi. Dạ. Cho nó thơm thơm thôi, rồi mình để thịt vô mình xào cho săn, rồi mình để nước dừa vô. Rồi giờ củ hành với tỏi mình dậy mùi thơm rồi, giờ mình cho hành vô, rồi mình để vô phải dây cái bỏ qua để nó văng vào. Cũng phải né cái người mình ra chứ. Né để mình là dây bỏ qua đây nó văng dầu, cho nên mình dây qua mấy bên kia. Này mẹ tính một người làm một cục hay sao mà mẹ để cục to to quá mà. mẹ tham, mẹ đói ăn mắt á, mẹ nói cục bự vậy ra ghim nước dừa cho dòm cho cục nó ngon. Nếu mà mình chặt nhỏ nhỏ quá coi nó lý tí quá, nhỏ nói ăn cục không đủ rồi thôi để ăn thêm vậy mình chia. Cũng tính hẳn cái đầu ha. Người một cục kìa một bữa ăn đó. Cứ thằng múc tô cơm hay chén cơm gì đó không biết mà cứ cục vậy đó. Xào là nó săn lại liền hả mà. Nó thơm nữa. Nó thơm nó vậy mùi. Thêm tỏi với củ hành. Mình cho miếng hạt nêm. Bột ngọt. Đường. Rồi chút xíu tiêu cay. Rồi nước mũi luôn. Cái mẹ rim với nước dừa mà. Thì thành ra cái lượng đường nhất mình nêm vô cũng hơi ít chút xíu hả mà. Đúng. Mình nước dừa nó ngọt thì đường mình xài nó ít thôi. Mình xài nhiều quá nó ra nó ngọt, mà nó ngọt quá mình phải thêm vị mặn vô, mà nó mặn quá nó cũng mất ngon. Làm cũng như là độ nó vừa ăn vậy thôi. Rồi cái này mẹ xào săn trước chứ tí xíu hay sao? Rồi nó săn rồi đó, mẹ để nước dừa vô luôn. Để nước dừa vô luôn ha. Để nước dừa luôn đặng nó vừa sôi rồi nó vừa thấm nước dừa. Thấm nước dừa, thấm gia vị luôn. Đó, cho nước dừa vô luôn. Rồi vậy là mình rim cho nó sắc xuống. Mình để rim lát nó sắc, nó nước dừa rồi nó sắc, nó có màu luôn á các bạn. Mình thấm vô nước thịt rồi luôn ha. Rồi Tém này xuống chút xíu mà cho nó dính hành tiêu lên đó. Đó. Tiêu rồi cho nó xuống. Gia vị mình không đó. Rồi mình qua luôn nha các bạn. Nấu canh Luôn ha. cho miếng dầu vô. Lửa lên. Cái món này vẫn để lửa vậy á cả nhà, rồi để cho nó sắc xuống, rồi là mình rim nước dừa cho nó sắc, rồi nó sệt nó kẹo luôn á, là bằng thịt nó sẽ lên màu và nó thấm vô thịt nó sẽ ngon. Nên mình ra bên đó là mình cũng không đặt nhiều nó nữa. Này vậy đó, mình cho nó sôi chừng nào mà nó hơi sệt nó sắc xuống đó các bạn, là các bạn cho lửa nhỏ chút. Đó, lửa nhỏ mà mình phải đứng đảo cho một miếng tỏi vô cho nó thơm. Giờ nấu canh trước ha mà. Nấu canh tí xíu nữa cái mình xào kìa. Tỏi nó cũng thơm rồi, giờ mình cho miếng thịt bằm vô. Chịu xào thịt đó. Xào thịt này.
thơm phức luôn các bạn ơi. Chứ vô bếp mà bỏ để miếng dầu, để miếng mỡ vô là miếng tỏi vô là hứa các bạn nó thơm nứt mũi luôn, ngon dở không biết mà bay mùi thơm mình thấy thèm. Mình cho nước vô. Cũng nêm gia vị luôn ha. Cho gia vị luôn. Rồi giờ mình vô mà bếp mình nấu là mình quen rồi, cho miếng bột nêm vô. Không phải, đúng rồi cả nhà ơi, mình nấu canh hay nấu bất cứ gì mình phải nêm gia vị trước để lát là có con tôm, con tép hay rau củ quả bột ngọt chưa, nó thấm cái lượng gia vị mà mình nêm vừa ăn đó cả nhà, nó sẽ ngon, canh ngọt nước hơn. cho miếng đường vô. Giờ mình xào thịt xong rồi cái gia vị mình để vô, giờ mình mấy cục này xương để mình nấu với nước ngọt các bạn, với tôm khô cho vô luôn. Đó. Để lấy nước ngọt ha. Lấy nước ngọt rồi tí xíu nước sôi cái mình mới để phai vô. Đó, bây giờ bên đây cái nồi thịt này bắt đầu nó sôi lên rồi đó các bạn thấy nè. Giờ mình đảo nó trộn cục thịt lên cái ha. Trộn lên rồi cái nó có bọt mình vớt bọt ra. Dạ. Rồi để cho nó sắc. Wow, cái chảo thịt sôi nó đá hả mà. Giờ vậy đó cái mình cho nó sôi rim rim nha, cho thấm từ từ vô ha, với lại nó từ sắc ha. Cái sôi quá sợ nó khét lại gì dưới nha. Sôi quá mà công đứng đảo. Giờ rồi canh mình nó cũng sôi rồi đó. Canh nó đã không? Mình cho phai vô, mình nấu phải đập ít ít cái mình cắt 2 cục. Nếu mà đập phai nhiều quá cái nó đặc sệt lại cái nó mất ngon các bạn ơi. Vậy cái khoai đập cho ít ha, ít thì giống như mình nấu canh khoai mỡ thì mình chỉ cần lỏng lỏng thôi chứ không cần nấu đặc ha. Nấu đặc nó không ngon. Nhưng còn dư khoai nhiều thì mình sắc cục đó để nó cho nó ăn cho ngon. Sắc cục vậy nó lát mình ăn nó ngon. Canh này ngọt lắm mẹ ơi, vừa ngọt xương, rồi tôm khô, rồi canh khoai mỡ, khoai từ nữa. Thì giờ có một miếng thịt đó, cái sẵn mẹ lóc miếng thịt mẹ bằm, còn tôm khô nhà mình có sẵn rồi. Rồi xương ở bên sườn nó dạt ra kệ để vô nấu nước dùng cho nó ngọt. Nó ngọt ngào ha. Đó, này cũng để nào canh vậy là xong, để đợi cho nó sôi lên là nó sẽ chín nha cả nhà. Nghe các bạn, canh khoai mình có nêm ít lá hành, hoặc là các bạn có ít cộng rau ôm, còn rau ngò mình trước nè các bạn. Đó, ngò gai của mình trước tầng đó, giờ cái mình sắc ngò gai, nêm ngò gai, rau ôm, nêm canh khoai là nhất nhỉ. Đó, giờ mình không có rau ôm, giờ mình nêm hành với ngò gai, nêm canh khoai mỡ. Các bạn nào có nêm chưa? Nếu mà chưa nêm, mai mốt nêm giống mẹ Hiệp thử coi ăn được không nha. Ăn không được bưng nồi canh lại cho mẹ Hiệp ăn. Đó là rau thơm của nồi canh ha. Rau thơm. Còn đây chảo thịt nó thơm ghê không? Sườn kim nước dừa là thôi, nãy mình hành tỏi phi rồi mình để cho nó hết. Đấy. Giờ đứng đây nè nó lên thơm ghê luôn chứ không? Chờ cho nó sắc thôi. Cho nó riu dày, nó thấm vô cái thịt nữa đó. Rồi thì chờ cho cái này sắc xuống nha cả nhà. Rồi nồi canh thì chín cái nữa. Đó, nồi canh chín rồi nha cả nhà, rau thơm rồi vô ha. Đó, cả nhà thấy không? Canh khoai mỡ á, thì nói chung mình nấu thì công thức như vậy, nhưng mà theo khẩu vị của từng gia đình nữa nha. Nhưng mà gia đình mình á, gia đình của Hiệp Tiền Giang á, thì ăn canh khoai mỡ cho nó vừa ăn, nó lỏng lỏng vừa thôi, chứ không phải lỏng quá. Đó, còn dư khoai á, thì sắc cục như vậy nè. Mấy đứa nhỏ nó ghiền ăn mà mình cũng ghiền, nó chừng nói mấy đứa nhỏ đổ thừa nó thì tội nghiệp nha. Nhưng mà nấu cái canh nó lỏng vừa ăn, còn dư khoai á, thì mình sắc cục này nè cả nhà. Đó, mình ăn cắn ăn nó cũng dẻo cũng ngon nữa. Đó, thì xong nồi canh. Thì bây giờ mẹ bắt cái nồi canh xuống, rồi cái mẹ giờ mẹ tiếp mẹ xào tiếp cái phần đậu que. Còn thịt cứ để rim đi, thịt nói vậy chứ rim nước dừa lâu lắm nha cả nhà. Tại phải cạn nước dừa hết đó, mới thấm vô thịt nó mới ngon. Đó. Giờ mình cho dầu vô, xong mình cho miếng gốc hành vô cho nó thơm thơm. Để mình xào đậu. Mình vô bếp mình làm vậy là các thứ mình đã làm sẵn hết rồi, cái mình bật lửa lên là mình nấu luôn. Nấu luôn, bởi vậy nhanh lắm. Có nhiều mấy đứa cháu nội nói bà nội mới làm đó mà xong rồi nội.
rồi lặt rau, rửa thịt, rửa cá làm sẵn hết. Nói làm vậy mới kịp tụi nó chứ. Nó vậy chứ con nít mà cả nhà ơi, nó chừng là nó cái nào ví dụ như nó thèm ăn á, nó chưa đói á, cũng giả bộ nó con đói quá nội ơi, đói quá nội ơi. Nói chung bởi mẹ cũng chuẩn bị sẵn hết trơn à. Một khi vô nấu là mẹ chỉ nấu là lên rất là lẹ cả nhà. Nấu cái giai đoạn nó chín rất là lẹ. Rau thịt đồ làm sẵn hết rồi, bắt lên nấu là xong nha. Cái có cái phần này nè, phần rim này nè, là phải rim nữa, riu rồi cho nó sắc xuống, rồi cái này lâu thôi, nhưng mà giờ này là nêm xong hết trơn rồi nha cả nhà. Giờ mình cho đậu vô. Xèo, ủa không có xèo ha. Thành đó. Cái chiên rồi nó mới được xèo chứ rồi cái này đó. Nhưng mà có một cái cách mà mẹ uống rất là đơn giản cả nhà. Khi mà cả nhà rửa đậu á thì cả nhà phải để trong cái rổ cho nó rõ nước, nó ráo nước rồi á, khi mà nước vô dầu á nó không có còn, nên mình ra nó không có xèo nha cả nhà. Để được cái thau đổ vô nó có chút nước đó cái làm xèo. Đó vậy đó. Nếu mà rửa rồi mình đồng ý mình rửa sạch rửa kỹ, nhưng mình để vô thau lát nó rõ nước á, cái để vô dầu làm xèo à. Còn này mình rửa mình để rổ vậy thôi chứ không có gì cả nhà. Rồi chỉ đợi nó chín thôi. Đó. Còn này cũng đợi nó rim nó sắc xuống thôi. Cái này là không thể nào mà làm nhanh được. Nó càng lâu là càng ngon. Nó rim nước dừa với cái gia vị á, nó thấm vô cái thịt mềm mà ngọt ngon nữa. Rồi mẹ Hiệp làm bữa cơm gia đình rồi nha. Mời các chị em và các bạn dùng với mẹ con Hiệp nha. Ăn cơm sườn ghim nước dừa, đậu que xào mỡ thôi nha các bạn, không có gì hết. Với canh khoai mỡ nấu tôm khô. Rồi ăn xong bữa cơm rồi một trái chuối cao tráng miệng nha chị em. Chuối cao là ăn tốt cho sức khỏe lắm đó nha chị em. Đó, chuối cao là tốt nhất. Đó. Rồi mời chị em dùng với mẹ con Hiệp. Cuối clip mẹ Hiệp xin chào chị em ha. Cảm ơn chị em nha. Chị em nào mà xem rồi đó cái thích mẹ con Hiệp cho mẹ con Hiệp một đăng ký một like nha chị em. Cảm ơn chị em nhiều nha. Rồi hôm nay cũng đã mẹ Hiệp giới thiệu đến cả nhà bữa cơm gia đình của người miền Tây. Đó, đơn giản, mộc mạc mà rất là ngon miệng, mà cũng có đầy dinh dưỡng nữa. Đó, sườn ram nước dừa, rim nước dừa, rồi đậu que xào, canh khoai mỡ nấu tôm khô. Nhưng mà Hiệp nói chung á, Hiệp xin giới thiệu nói kỹ hơn cả nhà nha. Ví dụ như người miền Tây mình á, nhìn vô á là sẽ biết biết là chuối gì liền. Hiệp nói hẳn vậy đi, nhưng mà Hiệp cũng nói rõ cho những ai chưa biết nha. Chuối như vậy nè cả nhà, đó nhìn cái chuối này là chuối cao nha. Để nhiều khi á mình thích ăn chuối cao, mình muốn mua chuối cao nhưng mà mình không biết á, cái họ bán mình đưa chuối khác đi, chứ Hiệp không nói là họ này kia gì á. Đưa chuối khác mình, ví dụ như chuối xiêm chuối này kia, hay là chuối lá, có loại chuối lá, chuối cơm rồi đó. Chuối cơm nó cũng giống như đó mà họ nói chuối cao để mình mua, mình lầm tưởng đó. Cái này cái nhà nhìn kỹ nha, cái chuối cao là như vậy, nó tròn ú nu mà nó nhỏ vậy này nè. Khi mà cái vỏ nó cũng rất là mỏng, nhưng mà trái chuối này khi mà nó chín á, mình lột ra ăn, cái cắn trái chuối ăn nó cũng vẫn cứng sần sật chứ nó không phải mềm như là chuối xiêm nha cả nhà. Không phải mềm như chuối xiêm, chứ cũng không phải mềm như chuối già luôn, miếng loại chuối chín đó. Còn này là nó ăn nó cứng, nó sần sật, nó dẻo nó rất là ngon đó. Đây Hiệp quay gõ lại cho cả nhà thấy đó. Đó nè, cái dáng chuối cao như vậy, nó nhỏ. Đây nè cả nhà thấy không, nó chừng ngón tay cái của Hiệp dài, chiều dài nó vậy đó. Hiệp với để Hiệp nói rõ cho cô chú anh chị, những ai chưa có rõ thôi, chưa phân biệt được chuối gì thôi. Nó còn người miền Tây hầu như là ai cũng biết là nó loại chuối gì rồi. Đó, để mình đi, nhiều khi mình thích cái chuối cao, nó ăn rất tốt, rất mát, nhưng mà mình muốn ra chợ mua nhưng mà người ta không có, mà người ta bán đưa một chuối khác á, người ta nói chuối cao là không phải. Rồi Hiệp cũng xin gửi lời cảm ơn đến ông bà cô chú anh chị đã luôn yêu thương và đồng hành với kênh Hiệp Tiền Giang từ trước tới giờ và luôn sau này. Đó, Hiệp chúc cả nhà luôn có những bữa cơm gia đình mà vui vẻ hạnh phúc. Rồi Hiệp cũng xin kết thúc clip tại đây, hẹn cả nhà clip sau.